Xin chào các bạn, có lẽ chúng ta đã từng nghe, từng xem những câu chuyện, những hình ảnh hay các bộ phim kinh dị về những địa điểm bị bỏ hoang. Vậy có bao giờ bạn nhìn nhân vật lạc vào một nơi hoang tàn rồi tưởng tượng nếu là mình thì mình sẽ như thế nào không? Ở Việt Nam cũng có những nơi bị bỏ hoang đã lâu, tất cả những địa điểm đó đều đã từng rất đông người qua lại. Nhưng vì một lý do nào đó nên giờ chúng bị phủ bụi thời gian. Rất nhiều những câu chuyện giải thích cho sự hoang tàn, đổ nát được tô vẽ. Không biết sự thật chiếm bao nhiêu phần trăm, nhưng độ rùng rợn thì quả thực 100%. Liệu bạn có dám đặt chân tới 9 địa điểm mà thế giới hôm nay sẽ giới thiệu ngay sau đây không? Thực sự không nói giỡn khi bước chân vào những nơi này, cảm giác đầu tiên là lạnh lẽo và kỳ quái. Thách các bạn dám vào đấy nhé! Biệt thự hoang và 9 địa điểm ma mị nhất Việt Nam không ai dám đến. 9. Biệt thự vườn quốc gia Ba Vì. Đến với địa điểm này, bạn sẽ như đi vào thế giới của những câu chuyện ma quái mà nhà văn Nguyễn Ngọc Ngạn thường hay kể. Những ngôi biệt thự bỏ hoang nằm giữa khu rừng cây cối rậm rạp, cùng với nhà thờ, cô nhi viện cũng không nằm ngoài số phận bị lãng quên và bị thời gian vùi lấp. Để rồi khi bước chân vào đây, bạn như sống với không gian của vài chục năm, thậm chí là vài trăm năm về trước. Nơi từng là khu vực đông đúc, nhộn nhịp, để rồi giờ đây, với những người tin vào thế giới tâm linh, chính tại nơi này, những linh hồn của con người khi ấy vẫn còn cư ngụ tại đây. Chắc chắn bạn sẽ cảm thấy lạnh người, rợn tóc gáy khi bước vào đây, bởi tất cả chỉ còn lại những mảng tường phủ đầy rêu xanh và rễ cây bám chằng chịt mọi nơi. Vào ban ngày, có thể bạn sẽ không cảm thấy nơi đây đáng sợ, nhưng dám cá rằng các bạn sẽ chẳng bao giờ dám đến đây khi trời tối, bởi cảnh quan khu rừng có thể khiến bạn như lạc vào không gian của những bộ phim kinh dị. 8. Hồ Tử Thần làng Đại học Thủ Đức. Cho dù bạn là một người vô thần, không tin vào điều ma quỷ, thì liệu bạn có dám khẳng định rằng mình sẽ không rùng mình khi biết được những điều kỳ dị tại Hồ Tử Thần ở làng Đại học Thủ Đức? Những câu chuyện xoay quanh địa điểm này sẽ mang đến những thế giới kinh dị có 102, nơi của những lời nguyền thế mạng vẫn luôn tồn tại. Để rồi cứ thế lịch sử hồ đá lại liên tiếp ghi thêm nhiều cái chết bất đắc kỳ tử hàng năm, khiến người ta đồn đại rằng những oan hồn nơi đây đã quyến rũ người dương gian tìm xuống đáy hồ lạnh lẽo. Đó chính là lý do mà nhiều người đã dùng để lý giải cho hiện tượng người dân một đi không trở lại một khi rơi xuống hồ, rồi những trường hợp sinh viên tự sát một cách khó hiểu. Người ta cho rằng giữa lòng hồ có nhiều xoáy nước bí ẩn, nên dù người rơi xuống có bơi giỏi đến đâu cũng không thoát nổi, rồi đành phải xuôi tay làm mồi cho hà bá. Từ đây, hồ đá trở thành nơi bị ma ám, gieo rắc sự sợ hãi cho bất kỳ ai đến gần. 7. Lâu đài ma Long Hải. Nếu có dịp đi qua tòa lâu đài ở đường Dinh Cô, Long Hải, ngoài trừ vẻ đẹp thơ mộng của nó, bạn còn được trải nghiệm cảm giác của một thế giới tâm linh đầy huyền bí. Như bạn có trí tưởng tượng phong phú hay yếu bóng vía, thỉnh thoảng sẽ nhìn thấy bóng dáng của một cô gái trong tòa lâu đài, nằm trên ngọn đồi có diện tích hơn 6.000 m². Tòa lâu đài có đến hơn 100 cửa sổ, tất cả đều hướng ra biển. Vị trí thơ mộng là thế, nhưng đi liền với nó là những câu chuyện ly kỳ, rùng rợn gắn liền với nữ chủ nhân của tòa lâu đài. Và địa điểm này khuyến cáo là không dành cho những người yếu tim đặt chân vào. Theo người dân kể lại, đây vốn là khu nghỉ dưỡng của thương nhân gốc Hoa, Hứa Bổn Hòa, còn gọi là chú Hỏa, một thương gia giàu có nhất nhì vùng Sài Gòn chợ lớn hàng trăm năm trước. Sau khi cất lâu đài này, chú Hỏa cho cô con gái đến ở. Và chính tòa lâu đài ấy đã trở thành nấm mồ chôn cất chính nữ chủ nhân của mình. Nhiều người tin rằng linh hồn cô gái vẫn còn ở tòa lâu đài và không cho phép bất cứ ai bén mảng vào nơi ở của mình. Vì vậy, vào năm 1986, một công ty du lịch tiếp nhận lâu đài để xây khách sạn, nhưng chẳng được bao lâu thì phá sản. Từ đó, tòa lâu đài trở thành cấm địa với đa phần người dân và cả những du khách gần xa. 6. Nhà nguyện Đà Lạt. Bất cứ ai trong chúng ta khi được hỏi nơi nào bí ẩn nhất ở Việt Nam thì đảm bảo là Đà Lạt sẽ là cái tên được gọi đầu tiên. Với những căn biệt thự bỏ hoang trên đồi, rồi khí hậu lại lạnh lẽo, mặt trời cứ buông xuống là sương mờ cũng xa sát đất, tất cả tạo thành một không gian không khác gì trong những bộ phim kinh dị. Thành ra, từ lâu Đà Lạt đã luôn khiến người ta rùng mình bởi những điều như vậy. Và bên cạnh những căn biệt thự bỏ hoang ấy, còn có một nhà nguyện dòng Franciscan đã bị bỏ hoang từ rất lâu, không gian âm u, mái ngói và các lối đi đã bị rêu phủ kín, tạo nên một sự lạnh gáy khó tả. Chẳng ai biết vì sao nhà nguyện đóng cửa, nhưng chính nơi đây đã có rất nhiều câu chuyện kỳ bí. Trong đó, nhà nguyện gắn liền với câu chuyện về một cô gái trẻ trong trang phục cô dâu đã kết liễu đời mình và linh hồn cô ấy vẫn còn lẩn khuất tại nơi này. Đúng như người ta hay nói về Đà Lạt, nơi xuất hiện những chuyện tình buồn u uất và những cái chết thương tâm vì tình. Có bạn nào đã từng đến nơi đây chưa? Hãy chia sẻ cảm giác của các bạn khi đặt chân vào địa điểm này như thế nào.
5. Công viên bỏ hoang Huế. Với địa điểm này, nó chính là sự thách thức không nhỏ đối với những bạn can đảm nhất, thậm chí là những bạn theo chủ nghĩa vô thần. Có lẽ nó sẽ làm bạn phải suy nghĩ lại, liệu phải chăng trên đời này mà thật sự có tồn tại? Nhắc đến Huế, ai cũng nghĩ đến vẻ đẹp thơ mộng, dịu dàng. Thật chẳng ai nghĩ rằng ở Huế có một khu công viên bị bỏ hoang, có liên quan đến những câu chuyện về ma ám rùng rợn đến độ lên hết các mặt báo nước ngoài. Tính ở thời điểm bạn xem video này, đã hơn 16 năm trôi qua kể từ ngày công viên nước này chính thức mở cửa đón khách tham quan. Nhưng khai trương chẳng bao lâu thì nơi này bất ngờ dừng hoạt động. Không một lý do nào được đưa ra để lý giải vì sao một địa điểm được xây dựng hoành tráng như thế lại bị bỏ hoang một cách không thương tiếc. Không khó để nhận ra, công viên được xây dựng giữa đồi thông hoang vu, mà theo quan niệm của người dân, những linh hồn trú ngụ nơi đây không muốn bị quấy phá sự bình yên của mình, nên đã làm cho công viên hoạt động ngày càng đi vào ngõ cụt. Và những tàn tích ngày xưa của nó cũng khiến nhiều nhà đầu tư phải lánh xa vì không muốn gặp phải vận xui. 4. Nhà tù Côn Đảo. Nói đến Côn Đảo, giờ đây chúng ta không chỉ nói đến khung cảnh bình yên, bãi cát mịn, biển xanh trong vắt, mà người ta còn nhớ tới cả những câu chuyện tâm linh truyền miệng bất tận, gợi nhắc một quá khứ chiến tranh đẫm máu. Côn Đảo là đảo tù nổi tiếng với hệ thống nhà tù gồm 127 phòng giam, 42 xà lim, 504 phòng biệt lập như chuồng bò, chuồng cọp thời Pháp, chuồng cọp thời Mỹ và 18 sở tù quản lý để đầy ải người tù làm lao dịch khổ sai. Nơi đây có đến 20.000 linh hồn chắc vẫn còn đang lạc lối, 2 trại tử tù mang rợ và ngôi mộ chị Võ Thị Sáu linh thiêng. Điều quan trọng trong đó là chỉ có 1.907 người có mộ, nhưng chỉ có 702 ngôi mộ có tên, nghĩa là ở Côn Đảo tử tù chết chồng lên nhau, bất cứ một tấc đất nào cũng có hài cốt người tử tù năm xưa. Người dân ở Côn Đảo kể rằng, nếu lắng nghe kỹ vào ban đêm sẽ thấy được những tiếng la hét thê lương vang vọng vào đúng thời khắc 23 giờ 59 phút. Những tiếng la ó này vang vọng trong không gian vô cùng thảm thiết và ám ảnh rùng rợn. Bên cạnh đó, khu biệt giam này đã phủ đầy rêu phong với 20 hầm đá, khiến những ai ghé thăm đều có cảm giác rợn người. Còn các bạn thì sao? Ba. Biệt thự ma trên đèo Pren. Thêm một địa điểm ma mị của Đà Lạt góp mặt trong danh sách này, đó chính là biệt thự ma bên đèo Pren. Khi bạn nhìn thấy ma từ những bộ phim hay nghe những câu chuyện ma từ những người già kể lại, nhiều lúc bạn nghĩ rằng đó chỉ là những câu chuyện phím, nhưng bạn có thể chứng thực bằng cách đến với địa điểm biệt thự ma trên đèo Pren. Câu chuyện xoay quanh ngôi nhà ma này thật sự khiến người gan góc nhất cũng phải rùng mình. Ngôi nhà nằm ở đầu dốc Pren, được xây dựng bởi một quan ba người Pháp vào năm 1912. Hắn nổi tiếng là một kẻ chơi bời. Một đêm nọ, hắn mời một cô kỹ nữ đến biểu diễn. Trong cơn say, hắn muốn chiếm đoạt cô. Vì bị ép buộc nên cô đành gieo mình xuống lầu tự tử. Tiếp theo đó, căn biệt thự liên tục xảy ra những cái chết rất bí ẩn, như cô gái treo cổ tự tử, xác chết quát queo trên tầng 3 của căn biệt thự, rồi cả ngôi mộ chôn 3 sinh linh bé bỏng ngay phía sau nhà. Và thực tại, theo lời kể của nhiều tài xế lái taxi, nhiều đêm chạy qua đây thì bắt gặp một cô gái mặc đồ trắng bắt xe xin lên Đà Lạt. Tuy nhiên, rõ ràng cô gái ấy đã bước lên xe, nhưng chỉ vút một cái là biến mất. Vì thế, nếu đi ngang đây ban đêm mà có ai kêu quá giang thì các bạn nên chạy luôn đi nhé. Hai. Nhà thờ Đỗ Nam Định. Liệu các bạn có tin rằng những nơi không có người thì sẽ trở thành nhà của ma quỷ, tựa như những gì chúng ta thường thấy trên phim ảnh? Thật ra điều này có người tin, cũng có người không tin. Nhưng các bạn có đồng ý với thế giới hôm nay, những nơi bị bỏ hoang luôn làm chúng ta phải e ngại khi bước chân vào. Nằm ở ven biển Xương Điền, xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, nhà thờ Đỗ Nam Định vốn là nhà thờ trái tim của giáo xứ Xương Điền, được xây dựng vào năm 1943 theo thiết kế của người Pháp. Địa điểm đổ nát này từng là một giáo xứ sung túc và trù phú, với một quần thể nhà thờ ven biển cùng các làng xóm của ngư dân. Tuy nhiên, theo thời gian, các nhà thờ lần lượt bị phế bỏ. Giờ đây, những gì còn lại của nhà thờ này chỉ là một tháp chuông, cùng các vách tường không còn nguyên vẹn và cả những câu chuyện kỳ bí về tiếng chuông vang trong đêm, hay những âm thanh tựa như lời khấn nguyện mà người dân thỉnh thoảng vẫn nghe được từ phía nhà thờ đã không còn sự sống. Chính những điều kỳ quái này đã làm cho nhà thờ Đỗ Nam Định trở thành địa điểm ma mị nhất Việt Nam, thách thức cả những người gan dạ nhất. 1. Biệt thự hoang bãi sau Vũng Tàu. Có thể nói Vũng Tàu là một trong những địa điểm du lịch thu hút nhiều du khách nhất nước ta hiện nay. Người ta đến đây để ngắm cảnh biển thanh bình, thưởng thức những món hải sản tươi ngon và cả để tìm hiểu những câu chuyện thực hư hấp dẫn về ma ở những căn biệt thự bỏ hoang nơi đây. Trong số đó phải kể đến căn biệt thự hoang nằm ngay trên dốc Con Rồng, bãi sau. Nếu đã từng chạy ngang qua khu vực này, chắc chắn bạn sẽ thắc mắc căn biệt thự rộng lớn ấy là của ai và tại sao lại bỏ hoang như vậy. Từ lâu biệt thự nơi đây được nhiều người đồn đoán là có ma,
Có người nói biệt thự là của một Việt kiều nào đó mua cho vợ bé, nhưng ông chưa kịp vào sống thì bị đột tử. Có người lại nói là của một đại gia ngành dầu khí, nhưng dính án đi tù và rất nhiều câu chuyện được theo dệt nên. Đặc biệt, theo người dân nơi đây, mỗi buổi tối khi vào biệt thự, họ có cảm giác lạnh lạnh, rần rợn sống lưng. Nếu cảm nhận rõ hơn như có ai đó đang đi bên cạnh mình. Và thoang thoảng phía sau nhà còn có tiếng xào xạc như có ai đang đi trên lá khô. Cho đến ngày nay, người ta vẫn chưa tìm ra được câu trả lời chính xác cho những hiện tượng kỳ lạ đó. Chỉ biết rằng càng ngày càng ít người đặt chân vào nơi đây vì họ không muốn sống với không khí của cõi âm và cả những lo sợ sẽ bị các oan hồn đeo bám. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bạn thấy nội dung hôm nay của chúng tôi như thế nào? Các bạn đã đến được những địa điểm nào rồi? Hãy comment ngay bên dưới để mọi người cùng biết nhé. Hãy like và share video cho mọi người cùng xem nếu bạn thích nội dung hôm nay. Và các bạn cũng đừng quên đăng ký kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!